những tác phẩm đá cảnh Suzuki. Suzuki từ của Nhật. Su là thủy, là nước. Ki là thạch, là đá nước Suzuki nguyên bản. Nguyên bản tự nhiên đến trong thiên nhiên, chưa qua bàn tay chế tác của con người. Từ con suối dòng sông khắp mọi miền đất nước đã hội tụ về đây. Sông Khánh Vĩnh ở tỉnh Khánh Hòa, rồi tại Lâm Đồng, những con sông, rồi dòng suối, rồi từ Sơn Hòa, Phú Yên, sông Ba Hạ, sông Hinh, sông Đại Bình, đá Đại Bình, sông Lô, Tuyên Quang, sông Mã, rất là nhiều dòng sông có những tạo nên những tác phẩm Suzuki rất là đẹp mắt.